kẹo ngọt. Kẹo ngọt, kẹo ngọt. Ngậm hoài thích ghê. Nhưng bé hãy nhớ, đánh răng kỹ nè. Kẹo không răng sún. Xấu lắm bé ơi. Đừng trách kẹo ngọt. Tại mình đó thôi. Ảnh bác. Nhà em treo ảnh bác Hồ. Bên trên là một lá cờ đỏ tươi. Ngày ngày bác vẫn mỉm cười. Bác nhìn chúng cháu vui chơi trong nhà. Ngoài sân có mấy con gà. Ngoài vườn có mấy quả na chín rồi. Em nghe như bác dạy lời. Cháu ơi đừng có chơi bời đâu xa. Trồng rau quét bếp đuổi gà. Thấy tàu bay Mỹ nhớ ra hầm ngồi. Bác lo bao việc trên đời. Ngày ngày bác vẫn tươi cười với em. Bé làm bao nhiêu nghề. Bé chơi làm thợ nề. Xây nên bao nhà cửa. Bé chơi làm thợ mỏ. Đào lên thật nhiều than. Bé chơi làm thợ hàn. Nối nhịp cầu đất nước. Bé chơi làm thầy thuốc. Chữa bệnh cho mọi người. Một ngày ở nhà trẻ. Bé làm bao nhiêu nghề. Chiều mẹ đến đón về. Bé lại là cái cún. Hay nói ầm ĩ. Là con vịt bầu. Hay hỏi đâu đâu. Là con chó vện. Hay chăng dây điện. Là con nhện con. Ăn no quay tròn. Là cối xay lúa. Mồm thở ra gió. Là cái quạt hòm. Không thèm cỏ non. Là con trâu sắt. Gánh gánh gồng gồng. Gánh sông gánh núi. Gánh củi gánh cành. Ta chạy cho nhanh. Về xây nhà bếp. Nấu nồi cơm nếp. Chia ra 6 phần. Một phần cho mẹ. Một phần cho cha. Một phần cho ông. Một phần cho bà. Một phần cho chị. Một phần cho anh. Gánh gánh gồng gồng. Ông tiền ông tiên. Ông có đồng tiền. Ông dắt mái tai. Ông cài lưng khố. Ông ra ngoài phố. Ông mua miếng trầu. Ông nhai nhóp nhép. Ông mua mớ tép. Về ông ăn cơm. Ông mua bó rơm. Để về ông thổi. Ông mua cái chổi. Về ông quét nhà. Ông mua con gà. Về cho ăn thóc. Ông mua con cóc. Về thả gầm giường. Ông mua nén hương. Về ông cúng cụ. Em yêu nhà em. Chẳng đâu bằng chính nhà em. Có đàn chim sẻ bên thềm líu lo. Có nàng gà mái hoa mơ. Cục ta cục tác khi vừa đẻ xong. Có bà chuối mật lưng ong. Có ông ngô bắp dâu hồng như tơ. Có ao rau muống cá cờ. Em là chị tấm đợi chờ bóng lên. Có đầm ngào ngạt hoa sen. Ếch con học nhạc, dế mèn ngâm thơ. Dù đi xa thật là xa, chẳng đâu vui được như nhà của em.